Chào buổi chiều tất cả mọi người, rất vui được gặp lại quý vị. Toàn thể Nhà Trắng xin gửi lời chia buồn sâu sắc và cầu nguyện cùng cộng đồng Công giáo toàn thế giới, những người đang tiếc thương trước sự ra đi của Đức Giáo hoàng Francisco. Ngài đã chạm đến trái tim của hàng triệu người và hiến dâng cả cuộc đời mình để phục vụ giáo hội Công giáo. Như một cử chỉ tưởng niệm đầy tôn kính, Tổng thống Trump đã ra lệnh treo cờ rủ trên toàn quốc. Ông cũng sẽ lên đường tới Rome để dự lễ tang của Đức Giáo hoàng. Tổng thống sẽ rời Washington vào sáng thứ Sáu và trở về Hoa Kỳ vào tối thứ Bảy, ngay sau khi tang lễ kết thúc. Tôi cũng xin xác nhận lịch trình chuyến công du Trung Đông sắp tới của Tổng thống. Ông sẽ đến thăm Ả Rập Xê Út, Qatar và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 5. Và vào thứ Năm tuần này, Tổng thống Trump sẽ đón tiếp Thủ tướng Na Uy tại Nhà Trắng trong khuôn khổ chuyến công du chính thức. Hai nhà lãnh đạo sẽ thảo luận về thương mại và an ninh khu vực. Đây sẽ là nguyên thủ quốc gia thứ 13 đến thăm chính thức dưới nhiệm kỳ của Tổng thống Trump. Tại khu vực biên giới, Tổng thống Trump tiếp tục thực hiện cam kết của mình, đưa nước Mỹ trở lại trạng thái an toàn. Tờ Wall Street Journal đã ghi lại hiệu ứng Trump trong một bài viết gần đây. Các hoạt động vượt biên gần như tê liệt khi những chính sách cứng rắn của ông bắt đầu phát huy tác dụng. Cơ quan Hải quan và Bảo vệ biên giới Hoa Kỳ đã ghi nhận số lượt vượt biên ở khu vực biên giới Tây Nam thấp nhất trong lịch sử vào tháng 3. Và chúng ta đang chứng kiến những thành công tương tự tại các khu vực biên giới phía Bắc. Tờ New York Post đã mô tả tình hình như sau. Khu vực biên giới phía Bắc từng bị làn sóng di cư trái phép áp đảo, nay chứng kiến sự sụt giảm đột ngột về số ca vượt biên. Chúng tôi chưa thấy ai kể từ tháng 11. Hết trích. Theo Cơ quan Hải quan và Bảo vệ biên giới Hoa Kỳ, chỉ có 54 di dân trái phép bị bắt giữ tại khu vực Scranton của biên giới phía Bắc, kéo dài hơn 300 dặm vào tháng 3. Đây là sự sụt giảm mạnh, lên đến 95% so với hơn 1.000 trường hợp vượt biên bị bắt giữ vào tháng 3 năm 2024. Đây là một khu vực trọng điểm, ghi nhận hơn 80% tổng số vụ bắt giữ dọc biên giới phía Bắc trong năm tài chính 2024. Và những báo cáo mới từ Washington Times đã làm nổi bật sự khác biệt rõ rệt giữa cách tiếp cận đáng xấu hổ của cựu Tổng thống Joe Biden đối với biên giới so với chính sách của Tổng thống Trump. Dưới thời Trump, chính sách bắt giữ và trả tự do đã giảm đến 99,99% so với tháng tồi tệ nhất dưới thời Biden. Không thể có sự cải thiện nào rõ rệt hơn thế. Thống kê này thật sự kinh ngạc. Các nhân viên tuần tra biên giới đã bắt giữ và sau đó thả tự do 189.640 di dân trái phép vào Hoa Kỳ trong tháng 12 năm 2023, khi cuộc khủng hoảng biên giới dưới thời Biden đạt đỉnh điểm. Nhưng dưới thời Trump, các nhân viên tuần tra biên giới chỉ bắt giữ và thả đi 20 di dân trái phép vào Hoa Kỳ trong tháng 2. Nhờ Tổng thống Trump, việc kiểm soát hoạt động biên giới đang dần trở thành hiện thực và các biện pháp thực thi lịch sử của chính quyền đang mang lại những kết quả to lớn. Di dân trái phép cuối cùng đã nhận được thông điệp rõ ràng. Nếu bạn vượt biên trái phép, bạn sẽ bị trục xuất ngay lập tức và không bao giờ được trở lại Hoa Kỳ. Những nỗ lực bắt giữ các di dân trái phép phạm tội đang ngày càng được tăng cường. IC Chicago đã bắt giữ một công dân Mexico bị kết án tội tấn công tình dục trẻ em tại quận Cook, Illinois. Tuần này, IC Denver đã bắt giữ một công dân Mexico bị kết án tội tấn công tình dục trẻ em tại quận Houston, Texas. IC Miami cũng đã bắt giữ một công dân Nicaragua bị kết án tội tấn công nghiêm trọng tại quận Hillsborough, Florida. IC Houston đã bắt giữ một công dân El Salvador bị kết án tội cố gắng tấn công tình dục trẻ em và tội trốn tránh pháp luật tại quận Dallas, Texas. Và IC Chicago đã bắt giữ một công dân Mexico bị kết án tội lạm dụng tình dục trẻ em nghiêm trọng tại Illinois. Bất chấp các phản đối điên rồ từ phía đảng Dân Chủ, Tổng thống Trump sẽ tiếp tục động viên các sĩ quan thực thi pháp luật, bắt giữ những tội phạm di dân trái phép nguy hiểm và bảo vệ an toàn cho cộng đồng của chúng ta. Ngoài ra, nhờ chính sách kinh tế nước Mỹ trên hết của Tổng thống Trump, các khoản đầu tư vẫn tiếp tục đổ vào đất nước chúng ta. Tập đoàn Dược phẩm Thụy Sĩ, công ty thông báo rằng họ sẽ đầu tư 50 tỷ đô la vào Hoa Kỳ trong 5 năm tới, tạo ra 12.000 việc làm chất lượng mới. Regeneron Pharmaceutical cũng đã đồng ý trả cho Fujifilm Technologies hơn 3 tỷ đô la trong vòng một thập kỷ tới để hỗ trợ sản xuất các loại thuốc của họ tại Hoa Kỳ. Việc sản xuất các loại thuốc thiết yếu và dược phẩm quan trọng ngay tại đất nước chúng ta là ưu tiên hàng đầu của Tổng thống Trump. Và đó chính xác là điều mà chúng ta tiếp tục được hiện thực hóa hàng ngày. Trong một diễn biến khác, chính quyền Trump đã thông báo rằng chúng ta sẽ chấm dứt chính sách giải cứu khoản vay sinh viên trái phép của Joe Biden. Kể từ tháng 3 năm 2020, không có khoản vay sinh viên nào bị chuyển sang thu hồi nợ.
Tuy nhiên, điều này sẽ kết thúc vào ngày 5 tháng 5. Bộ Giáo dục sẽ tái khởi động các biện pháp thu hồi nợ cưỡng chế đối với những người vay không thể hoàn trả các khoản vay sinh viên liên bang. Danh mục khoản vay sinh viên do chính phủ liên bang kiểm soát gần đạt 1,6 nghìn tỷ đô la. Tuy nhiên, chưa đến 4 trong số 10 người vay đang trong quá trình trả nợ. Điều này là không bền vững, bất công và là một gánh nặng lớn đối với người nộp thuế Mỹ. Nợ không thể bị xóa bỏ, nó chỉ đơn giản là được chuyển sang người khác. Vậy tại sao những người Mỹ không đi học đại học hoặc đã đi học và trả nợ một cách có trách nhiệm lại phải gánh chịu khoản vay sinh viên của những người Mỹ khác? Chính quyền Trump sẽ không bao giờ ép buộc người nộp thuế phải gánh chịu khoản nợ sinh viên mà họ không có trách nhiệm. Người vay nợ sinh viên cần sự minh bạch, và cuối cùng chúng ta sẽ mang lại điều đó cho họ. Người vay sẽ được yêu cầu trả nợ một cách rõ ràng, và những ai vi phạm nghĩa vụ trả nợ sẽ phải đối mặt với các biện pháp thu hồi nợ cưỡng chế. Chính phủ có thể và sẽ thu hồi nợ đối với các khoản vay sinh viên liên bang đã bị vỡ nợ bằng cách giữ lại tiền từ người vay, hoàn thuế, lương hưu liên bang và thậm chí là lương của họ. Nước Mỹ hiện đang mắc nợ 36.000 tỷ đô la. Chúng ta phải sắp xếp lại tình hình tài chính và khôi phục lại lý trí cho đất nước. Nếu bạn vay tiền, bạn phải trả lại. Điều đó rất đơn giản. Tổng thống Trump sẽ không đẩy vấn đề đi xa thêm nữa. Trước khi chúng ta bắt đầu phần hỏi đáp hôm nay, tôi muốn khen ngợi nhiếp ảnh gia của chúng ta. Người đang có mặt trong phòng hôm nay, nhà báo ảnh của ABC News, Melissa Young, sẽ nghỉ hưu sau 44 năm làm việc tuyệt vời, ghi lại các sự kiện tại Nhà Trắng suốt nhiều năm qua. Melissa, xin chúc mừng. Cô xứng đáng với tràng pháo tay lớn nhất mà tôi từng nghe ở căn phòng này. Có một điều mà tất cả chúng ta đều có thể đồng ý, đó là cô đã có một sự nghiệp tuyệt vời tại đây, ghi lại những sự kiện tại Nhà Trắng. Vì vậy, xin chúc mừng, và chúng tôi hy vọng cô sẽ tận hưởng kỳ nghỉ hưu của mình. Tôi chắc chắn cô sẽ tận hưởng điều đó, và mọi người trong phòng này sẽ rất ghen tị với cô khi cô tận hưởng kỳ nghỉ của mình. Được rồi, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Hôm nay, chúng ta có một cá nhân ngồi ở vị trí mới trong phòng truyền thông. Anh ấy tên là Tim Peay. Anh ấy là một nhà bình luận chính trị và nhà sáng lập truyền thông với hàng triệu người theo dõi. Một nền tảng rất lớn. Hiện tại, anh là người dẫn chương trình Timcast IRL, một chương trình tin tức và thảo luận hàng ngày, và Culture War, một podcast hàng tuần khám phá các vấn đề văn hóa và chính trị. Các chương trình của anh mang đến những cuộc trò chuyện sâu sắc về các chủ đề như tự do ngôn luận, kiểm duyệt, chính trị về bản sắc và sự thay đổi xã hội, thường xuyên tham gia các cuộc trò chuyện với nhiều khách mời đa dạng. Anh ấy có mặt tại Washington hôm nay vì chúng ta cũng đang tổ chức một khu vực truyền thông địa phương ngay đối diện qua đường tại tòa nhà Eisenhower. Điều này là minh chứng cho cam kết của chúng tôi trong việc mang đến những tiếng nói mới vào Nhà Trắng để đưa tin về Tổng thống và các sự kiện quan trọng của chính quyền. Vậy Tim, sao anh không bắt đầu hôm nay nhỉ? Vâng, nhiều tổ chức tin tức có mặt trong phòng này đã đồng loạt đưa tin sai lệch về những câu chuyện như vụ Verify People, vụ vu khống Covington và bây giờ là những gì được gọi là vụ Maryland Man, nơi một thành viên băng nhóm MS-13 đã bị xét xử bởi 2 thẩm phán khác nhau, và tôi tin rằng anh ta đơn giản chỉ được gọi là Maryland Man một cách lặp đi lặp lại. Giờ đây, nhằm tạo cơ hội cho các doanh nghiệp mới, Nhà Trắng đã thiết lập vị trí truyền thông này. Vậy tôi muốn hỏi, liệu các bạn có thể bình luận về việc mở rộng quyền tiếp cận này khi nhiều phương tiện truyền thông đã chỉ trích các công ty mà các bạn mời đến đây, cũng như các phóng viên có mặt ở đây? Tôi muốn nghe ý kiến của bạn về hành vi thiếu chuyên nghiệp này, và hãy giải thích thêm nếu có kế hoạch mở rộng quyền tiếp cận cho các công ty mới. Chắc chắn rồi, chúng tôi luôn hoan nghênh các quan điểm đa dạng trong phòng này. Đó là một trong những lý do chúng tôi mời các bạn đến đây. Và cũng có rất nhiều gương mặt mới trong phòng này so với các chính quyền trước. Chúng tôi trân trọng mọi góc nhìn được mang vào căn phòng này. Chúng tôi luôn chào đón những nhà báo không thiên vị, những người thực sự quan tâm đến sự thật, quan tâm đến những dữ kiện chính xác. Và đúng như bạn đã đề cập,
Vụ việc của người đàn ông ở Maryland. Ngay trong ngày đầu tiên tôi bước lên bục này, khi tạp chí The Atlantic công bố câu chuyện đó, tôi đã bước lên bục này và tuyên bố rằng điều đó là sai. Giới truyền thông trong căn phòng này đã đưa tin sai về câu chuyện đó, và chúng ta đã thấy ngày càng nhiều bằng chứng được đưa ra, những bằng chứng mà chúng tôi vốn đã nắm trong tay từ trước. Chúng tôi luôn đúng, Tổng thống luôn đứng về phía chính nghĩa trong vấn đề này, trục xuất tên tội phạm nhập cư trái phép ra khỏi cộng đồng chúng ta. Và thật đáng khinh khi thấy một số hãng truyền thông vẫn tiếp tục gọi kẻ này là một người dân vô hại đang sinh sống tại Maryland. Thực tế, hắn từng là, đang là và luôn luôn là một tội phạm nhập cư trái phép, một thành viên băng đảng MS-13 khét tiếng và là một phần tử cực đoan nước ngoài đã bị liệt vào danh sách. Chính quyền này vẫn kiên định với lập trường trục xuất những đối tượng như vậy ra khỏi cộng đồng của chúng ta. Cảm ơn Tim đã có mặt hôm nay. Thật vui khi gặp lại anh. Cảm ơn anh. Dasha, sao cô không bắt đầu luôn nhỉ? Cảm ơn cô, tôi rất cảm kích điều đó. Tôi có 2 câu hỏi, một là về Lầu Năm Góc và một vấn đề khác liên quan đến kinh tế. Cô đã phát biểu trên Fox News rằng toàn bộ Lầu Năm Góc đang chống lại Bộ trưởng Hexet, nhưng thực tế những người bị sa thải lại là người của chính ông Hexet. Vậy cô lý giải điều này thế nào? Và cô phản hồi ra sao trước những lo ngại rằng đây là biểu hiện của quản lý yếu kém? Họ là những nhân viên của Lầu Năm Góc đã tiết lộ thông tin để chống lại cấp trên của mình cho các hãng tin trong chính căn phòng này. Ngay từ ngày đầu tiên, chính quyền này đã khẳng định rõ lập trường, rằng chúng tôi không dung thứ cho bất kỳ cá nhân nào làm rò rỉ thông tin ra truyền thông dòng chính, đặc biệt là khi liên quan đến những dữ liệu nhạy cảm và các vấn đề an ninh. Bộ trưởng Quốc phòng đang làm rất tốt trách nhiệm của mình, và ông ấy đang mang đến những thay đổi mang tính bước ngoặt tại Lầu Năm Góc. Tuy nhiên, có rất nhiều người ở thành phố này không chấp nhận những chuyển biến lớn như vậy. Và thành thật mà nói, tôi cho rằng đó chính là lý do chúng ta chứng kiến một chiến dịch bôi nhọ nhắm vào Bộ trưởng Quốc phòng ngay từ khoảnh khắc Tổng thống bổ nhiệm ông vào vị trí này trước Thượng viện Hoa Kỳ. Xin được nhấn mạnh lại một lần nữa, Tổng thống hoàn toàn ủng hộ Bộ trưởng Hexet và những thay đổi mà ông ấy đang mang đến cho Lầu Năm Góc. Những kết quả mà ông ấy đạt được cho đến thời điểm này đã tự nói lên tất cả. Có một cuộc điều tra nào của FBI về các vụ rò rỉ đó không? Bộ trưởng đã tuyên bố rằng những người liên quan sẽ bị truy tố. Vậy FBI có đang điều tra không? Bạn sẽ cần liên hệ trực tiếp với FBI hoặc Bộ Tư pháp để biết họ đang lên kế hoạch gì. Tuy nhiên, điều chắc chắn là toàn bộ chính quyền này luôn xem việc rò rỉ thông tin là vấn đề cực kỳ nghiêm trọng và sẽ xử lý một cách nghiêm minh. Chúng ta đã chứng kiến nhiều người bị sa thải khỏi Bộ An ninh Nội địa. Tổng thống đã nói rõ rằng những hành vi như vậy là hoàn toàn không thể chấp nhận được. Về kinh tế, Caroline Peter Navarro từng nói rằng hoàn toàn khả thi để đạt được 90 thỏa thuận trong 90 ngày. Nhưng đến giờ vẫn chưa có thỏa thuận nào được công bố. Vậy khi nào chúng ta có thể thấy một thỏa thuận được ký kết? Và bằng chứng nào cho thấy các cuộc đàm phán thương mại đang thực sự có tiến triển? Chắc chắn rồi, sáng nay tôi vừa trao đổi với toàn bộ nhóm thương mại. Hiện đang có rất nhiều tiến triển. Chúng tôi đã có 18 đề xuất bằng văn bản được trình lên nhóm đàm phán. Xin nhắc lại, đây là những đề xuất bằng văn bản mà các quốc gia đã chính thức gửi đến chính quyền Trump và chính phủ của chúng ta. Tuần này thôi, Bộ trưởng Bessent, Bộ trưởng Klotnick, Đại sứ Greer, Giám đốc Hội đồng Kinh tế Quốc gia Hexet cùng Peter Navarro, toàn bộ đội ngũ đàm phán thương mại đã có các cuộc gặp với 34 quốc gia. Chúng tôi đang thúc đẩy mọi thứ với tốc độ Trump nhằm bảo đảm rằng các thỏa thuận này được ký kết vì quyền lợi của người lao động Mỹ và toàn thể nhân dân Hoa Kỳ. Và ngay ngày hôm nay, có một thông tin dường như đã bị chìm khuất giữa dòng tin tức, điều mà theo tôi là một thiệt thòi đối với công chúng Mỹ. Phó Tổng thống đã công bố các điều khoản tham chiếu cho một thỏa thuận thương mại với Ấn Độ. Đây là một bước tiến rất lớn. Khi xem xét các con số, từ rào cản thương mại về tiền tệ đến phi tiền tệ mà Ấn Độ áp đặt, rõ ràng họ đã bóc lột nước Mỹ và người lao động Mỹ suốt một thời gian dài. Do đó, việc Phó Tổng thống trong chuyến công du Ấn Độ cùng Thủ tướng Modi công bố những điều khoản tham chiếu này, thực chất là một khuôn khổ để thúc đẩy quá trình ký kết một thỏa thuận thương mại tốt đẹp giữa hai quốc gia, là một bước tiến lớn và chứng tỏ được tinh thần làm việc kiên cường. Và đây là minh chứng cho những nỗ lực thực sự và công sức mà đội ngũ đàm phán thương mại của Tổng thống đã bỏ ra. Chắc chắn rồi, tiếp tục nhé. Các đề xuất mà cô nhắc đến liệu có đủ để kéo dài lệnh tạm hoãn các mức thuế đối ứng này hay không? Hay Tổng thống cần phải thấy những thỏa thuận này được ký kết một cách chính thức để đưa ra bất kỳ cam kết gia hạn nào sau 90 ngày? Cha, hãy hỏi tôi vào tháng 7 khi thời hạn đến gần. Tôi biết mình sẽ phải trả lời những câu hỏi này từ tất cả các bạn trong phòng. Còn rất nhiều thời gian phía trước, và đội ngũ đàm phán thương mại của Tổng thống đang làm việc với tốc độ Trump nhanh nhất có thể để đảm bảo rằng các thỏa thuận này có thể được ký kết.
Liệu có cuộc đàm phán nào với Trung Quốc đang diễn ra không? Thực ra tôi có một thông tin muốn chia sẻ về điều này. Trước khi ra đây, tôi đã hỏi Tổng thống về vấn đề này, và ông ấy muốn tôi chia sẻ với tất cả các bạn rằng chúng ta đang đạt những tiến triển rất tốt liên quan đến một thỏa thuận thương mại tiềm năng với Trung Quốc. Như tôi đã đề cập, hiện tại có 18 đề xuất từ hơn 100 quốc gia trên toàn thế giới mong muốn ký kết thỏa thuận với Hoa Kỳ. Tổng thống và chính quyền đang tạo ra nền tảng cho một thỏa thuận với Trung Quốc. Vì vậy, chúng tôi cảm thấy rằng tất cả các bên đều muốn chứng kiến một thỏa thuận thương mại được ký kết và mọi thứ đang tiến triển theo hướng đúng đắn. Tạo nền tảng cho một thỏa thuận với Trung Quốc có nghĩa là gì? Tổng thống đã trực tiếp trò chuyện với Chủ tịch Tập Cận Bình hay chưa? Tôi không có thông tin gì về cuộc trò chuyện trực tiếp giữa Tổng thống và Chủ tịch Tập Cận Bình, nhưng chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin cho các bạn. Và theo báo cáo, Bộ trưởng Paulson hôm nay đã thông báo với các nhà đầu tư rằng ông dự đoán tình trạng đối đầu thương mại với Trung Quốc sẽ sớm được hạ nhiệt. Vì như ông ấy đã mô tả, tình hình hiện tại là không thể duy trì được. Liệu Tổng thống có đang cân nhắc các bước đi để giảm leo thang tình hình với Trung Quốc hay không? Một lần nữa, tôi chỉ đọc lại lời nói trực tiếp từ Tổng thống Hoa Kỳ. Những lời này vừa mới được nói ra cách đây không lâu. Đó là quan điểm hiện tại của ông. Caroline, tôi có 2 câu hỏi, một về di trú và một về Trung Quốc. Trước tiên, về di trú. Khoảng bao nhiêu người nhập cư và người nước ngoài bất hợp pháp đang có mặt tại đất nước chúng ta? Và chính quyền dự định sẽ trục xuất bao nhiêu người? Anh sẽ phải hỏi Cục Quản lý Di trú Quốc gia để có số liệu cụ thể. Nhưng chúng tôi cho rằng con số này chắc chắn lên đến hàng triệu, có thể là hơn 20 triệu người đã được cho phép vào đất nước này bất hợp pháp bởi chính quyền trước. Và Tổng thống cùng đội ngũ của ông đang tập trung trục xuất càng nhiều người càng tốt, và họ đang tiến hành nhanh chóng nhất có thể. Đội ngũ của Tổng thống đã làm rõ rằng chúng tôi cần thêm nguồn tài chính từ Quốc hội để thực hiện nhiều hơn. Chúng tôi cần thêm các đặc vụ ICE để làm công việc quan trọng này tại hiện trường. Và chúng tôi cũng cần các thẩm phán tòa án quận ngừng hành động như những nhà hoạt động tư pháp bất hợp pháp, cố gắng ngăn chặn chính quyền trục xuất tội phạm bất hợp pháp ra khỏi nội địa quốc gia. Công chúng Mỹ đã bầu chọn Tổng thống để thực hiện điều này, và ông ấy đang thực hiện lời hứa đó. Chúng ta có hơn 1/4 triệu công dân Trung Quốc hiện đang có mặt tại đất nước chúng ta với visa du học. Chính quyền liệu có cho rằng có bất kỳ mối lo ngại về an ninh quốc gia nào liên quan đến hơn 1/4 triệu công dân Trung Quốc này không? Như anh biết đấy, khi nói đến visa Trung Quốc, Ngoại trưởng vẫn có quyền thu hồi visa của những người mà chúng ta cảm thấy đang hành động đối nghịch với lợi ích chính sách đối ngoại của chúng ta tại Hoa Kỳ. Ông ấy có quyền này theo đạo luật di trú và quốc tịch. Vì vậy, tôi xin chuyển câu hỏi này đến Bộ Ngoại giao đối với từng trường hợp cụ thể. Nhưng họ đang xem xét những cá nhân được cấp quyền lợi khi có visa ở đất nước chúng ta. Và nếu họ hành động đối nghịch với lợi ích chính sách đối ngoại của chúng ta, visa của họ có thể bị thu hồi và họ cần phải nhận thức được điều đó. Mời tiếp tục. Vâng, là anh. Cảm ơn Caroline. Trong vài tuần qua, một số quốc gia đã cảnh báo công dân của họ về việc du lịch đến Hoa Kỳ, và số liệu thống kê của Bộ Thương mại cũng cho thấy rằng từ nhiều quốc gia số lượng du khách đang giảm. Liệu Nhà Trắng có thông điệp gì dành cho những người có thể đang cân nhắc lại việc du lịch hoặc công tác đến Hoa Kỳ không? Anh thấy báo cáo đó ở đâu? Dữ liệu thống kê đến từ Bộ Thương mại. Các số liệu nói gì? Tôi chưa nghe rõ, xin lỗi. Du khách từ nhiều quốc gia đã giảm trong 3 tháng qua. Tôi sẽ phải xem xét báo cáo đó để có thể bình luận về tính chính xác của nó. Tuy nhiên tôi nghĩ rằng hầu hết mọi người trên thế giới đều công nhận Hoa Kỳ là một quốc gia tuyệt vời để làm việc. Đây là một nơi tuyệt vời để tham quan. Và họ chắc chắn nên đến đây vì nơi đây là một quốc gia an toàn hơn rất nhiều so với 4 năm trước dưới thời kỳ của Tổng thống tiền nhiệm. Libby, rất vui khi thấy cô. Caroline có một câu hỏi về thông báo sắp tới từ SXS về việc cấm phẩm màu thực phẩm. Trong tuần đầu tiên của nhiệm kỳ, FDA đã thông báo rút kế hoạch cấm thuốc lá Menthol. Vậy có 2 câu hỏi dành cho cô. Làm thế nào để giải thích việc rút bỏ lệnh cấm thuốc lá Menthol và sau đó lại công bố lệnh cấm chất nhuộm thực phẩm? Và Tổng thống cảm thấy thế nào về lệnh cấm sắp tới mà RFK sẽ công bố? Chắc chắn rồi, nhìn chung, Bộ trưởng Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh, người mà Tổng thống đã đề cử, vì Tổng thống tin tưởng ông ấy trong việc làm cho đất nước này trở nên khỏe mạnh trở lại.
đó không chỉ là một khẩu hiệu, mà thực sự là một phong trào đang được triển khai rất mạnh mẽ về việc bảo vệ sức khỏe cộng đồng và sẽ tiếp tục được thúc đẩy để cải thiện chất lượng cuộc sống cho người dân Mỹ. Tất nhiên, tôi không muốn đi trước Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh trong việc công bố các chi tiết của thông báo quan trọng này. Rõ ràng là Bộ trưởng có lý do và bằng chứng để công bố lệnh cấm các chất nhuộm nhân tạo sau này, và tôi sẽ để ông ấy phát biểu về vấn đề này vào chiều nay. Phil. Tổng thống đã bắt đầu quá trình tái phân loại hơn 50.000 nhân viên liên bang thành loại F. Chúng ta đã thấy ông ấy thực hiện quá trình này qua một số cơ quan chính phủ. Tôi tò mò rằng liệu chúng ta có nên mong đợi những đợt sa thải hàng loạt, hay đây là một phương pháp tiếp cận từng trường hợp, là tiếp cận một cách tinh tế hay mạnh mẽ. Thực ra, như các bạn đã thấy vào thứ Sáu, Tổng thống đã phát đi một tuyên bố về vấn đề này. Văn phòng quản lý nhân sự đã tái phân loại nhân viên. Họ hiện giờ được gọi là nhân viên theo lịch trình. Mọi việc mà Tổng thống đang làm là để đảm bảo rằng các công chức liên bang phải chịu trách nhiệm về hành vi tham nhũng. Nếu họ tham gia vào hành vi tham nhũng khi làm việc cho chính phủ, họ không nên giữ chức vụ nữa. Tôi nghĩ đó là điều hiển nhiên. Ông ấy cũng tin rằng các quan chức công quyền nên hành động phù hợp với ý nguyện của công chúng Mỹ, những người đã bầu ra Tổng thống này, không chỉ Tổng thống hiện tại mà còn tất cả Tổng thống trong tương lai. Nếu bạn làm việc cho chính phủ, bạn nên tuân theo ý nguyện của công chúng Mỹ và thúc đẩy công việc của chính phủ. Bạn nên làm việc vì lợi ích của công chúng Mỹ và thúc đẩy mục tiêu lợi ích của chính quyền. Nếu bạn không làm như vậy, thì bạn nên tìm một công việc khác phù hợp hơn. Về các trường hợp sa thải cụ thể, tôi sẽ chuyển câu hỏi này tới các cơ quan cụ thể, nhưng Tổng thống đang thực hiện động thái này và Cục Quản lý Nhân sự sẽ giúp dễ dàng loại bỏ những quan chức công quyền không tuân thủ quy tắc, những người tham gia vào hành vi tham nhũng. Và một câu hỏi nhanh về Google nữa. Vào thứ Năm tuần trước, một tòa án liên bang đã ra phán quyết rằng sự thống trị của Google trong lĩnh vực quảng cáo trực tuyến và các thị trường công nghệ đã vi phạm luật chống độc quyền của Mỹ. Tôi biết Tổng thống đã có những cuộc trò chuyện với nhiều người trong ngành công nghệ lớn, và thậm chí giám đốc điều hành của Google đã tham dự lễ nhậm chức của ông. Tôi muốn biết phản ứng của Tổng thống đối với phán quyết này là gì. Tôi sẽ hỏi ông ấy và sẽ cung cấp thông tin lại cho bạn, Phil. Cảm ơn, Carol. Không có gì, John, cảm ơn rất nhiều. Caroline, tôi có một vài câu hỏi về kinh tế. Calvin Harris đã là cố vấn kinh tế quan trọng của Tổng thống trong cả hai nhiệm kỳ của ông. Và ông ấy vẫn đang đảm nhiệm vai trò cố vấn, vừa mới vào văn phòng tôi xong. Vào năm 2022, ông ấy đã nói rằng sự độc lập của Fed là rất quan trọng. Đây là trích dẫn trực tiếp. Liệu đó có phải là quan điểm mà Tổng thống ủng hộ không? Ông ấy vẫn tin vào sự độc lập của Cục Dự trữ Liên bang Fed chứ? Tôi nghĩ Tổng thống đã thể hiện rõ quan điểm của mình về Fed và Chủ tịch Powell. Tổng thống cho rằng Cục Dự trữ Liên bang đã đưa ra các quyết định và hành động vì mục đích chính trị hơn là vì lợi ích thực sự của nền kinh tế Mỹ. Tổng thống có quyền bày tỏ sự không hài lòng của mình với Fed, và ông ấy có quyền nêu rõ rằng ông tin lãi suất nên được hạ xuống. Ông ấy cho rằng người dân Mỹ xứng đáng được vay tiền với lãi suất thấp hơn so với mức hiện tại. Tôi cũng đã trao đổi với Calvin Harris về vấn đề Cục Dự trữ Liên bang, và ông ấy đã đặt dấu hỏi về tính độc lập của Fed. Liệu họ có thực sự đang hành động vì lợi ích kinh tế hay lại bị chi phối bởi các yếu tố mang tính phe phái? Tổng thống muốn thấy lãi suất được hạ xuống. Ông ấy đã nhấn mạnh điều đó rất rõ ràng. Xin lỗi Caroline, cho tôi hỏi thêm một câu nữa thôi. Tôi đã nói là có hai câu hỏi về kinh tế và câu thứ hai là về đồng đô la. Chúng ta đã thấy đồng đô la ở mức thấp nhất trong nhiều năm qua so với đồng euro và các đồng tiền khác trên thế giới. Vậy chính sách của chính quyền hiện nay có phải là giữ một đồng đô la mạnh không? Chính quyền nhìn nhận thế nào về tỷ giá đồng đô la so với các đồng tiền toàn cầu? Tổng thống mong muốn đồng đô la tiếp tục giữ vai trò là đồng tiền dự trữ của thế giới, này rất quan trọng đối với sự ổn định tài khóa lâu dài và tăng trưởng kinh tế của nước Mỹ. Ông ấy đã nói rất rõ ràng về điều đó. Vâng, mời hai câu hỏi tiếp theo, và sau đó là cô phía sau mà tôi chưa từng gặp. Chào mừng bạn. Xin mời tiếp tục, Mary. Một câu hỏi về ngày trái đất và sau đó là về tòa án tối cao, nếu được. Đúng vậy, hôm nay là ngày trái đất. Chúc mọi người một ngày trái đất vui vẻ. Vâng, về việc Tổng thống đăng tải trên Truth Social liên quan đến tình trạng rác thải tích tụ từ Trung Quốc ở Thái Bình Dương và việc ông Lee Jordan dự kiến đến San Diego để kiểm tra tình trạng nước thải tràn từ Mexico. Nhà Trắng có kế hoạch gì cho ngày trái đất và các vấn đề liên quan đến lĩnh vực đó không? Chắc chắn rồi, tôi có một vài điểm chính từ phía Cơ quan Bảo vệ Môi trường EPA. Giám đốc Cơ quan Bảo vệ Môi trường Hoa Kỳ Jordan đang hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ và họ luôn chia sẻ những thành tựu của mình với Nhà Trắng, điều mà chúng tôi thực sự rất trân trọng.
ông ấy sẽ có chuyến công tác. Tôi tin là hôm nay, ông ấy đang ở California để giải quyết vấn đề ô nhiễm nước thải. Giám đốc Saldin đã gặp gỡ người đồng cấp từ Mexico để thảo luận về các bước mà Mexico cần thực hiện để đảm bảo nước thải vào Hoa Kỳ là sạch và an toàn. Và ông ấy sẽ tổ chức một cuộc họp báo tại San Diego hôm nay cùng với các quan chức được bầu và các bên liên quan địa phương về cuộc khủng hoảng nước thải sông Tijuana. Tôi cũng muốn bổ sung từ chính Tổng thống. Ông ấy luôn khẳng định rằng ông muốn Mỹ có không khí và nước sạch nhất. Và chúng ta muốn làm điều đúng đắn cho môi trường và trái đất của chúng ta. Và rất nhiều trong số đó là đảm bảo rằng chúng ta có năng lượng sạch và bền vững. Và chúng ta biết rằng chúng ta sản xuất khí tự nhiên sạch hơn và hiệu quả hơn bất kỳ quốc gia nào trên thế giới. Và Tổng thống muốn thấy điều đó được tiếp tục. Cảm ơn cô. Và về tòa án tối cao, được biết tòa án đang xét xử một vụ án liên quan đến các bậc phụ huynh không muốn con cái của họ phải đọc những cuốn sách về lý thuyết giới tính ở trường. Cô có thể bình luận về vụ án đó và điều mà chính quyền Trump hy vọng sẽ đạt được từ vụ này không? Chắc chắn rồi, chúng tôi hy vọng tòa án tối cao sẽ làm điều đúng đắn và Tổng thống đã rất rõ ràng. Ông đứng về phía quyền lợi của phụ huynh và ông tin rằng phụ huynh nên có tiếng nói lớn hơn trong việc giáo dục con cái của họ và nội dung mà các em đang được tiếp xúc trong hệ thống trường công của chúng ta. Tôi là Carolina Lumi từ World News Group. Chính quyền đã dùng một số biện pháp bảo vệ tạm thời cho người Afghanistan. Hàng trăm người Cơ đốc giáo đã bị Taliban trừng phạt. Liệu Tổng thống có đang xem xét bất kỳ ngoại lệ nào đối với những người Afghanistan có thể đối mặt với cái chết hoặc bị tra tấn nếu họ trở về quê hương không? Hãy làm rõ một điều, chúng ta không kết thúc điều đó một cách chủ động, nó đã hết hạn. Và lý do là vì chính quyền trước đã đưa vào nước này hàng triệu người hay là hàng trăm nghìn người, xin lỗi, một cách bất hợp pháp, và sau đó cấp cho họ tình trạng bảo vệ tạm thời. Mà một lần nữa, đó là tình trạng tạm thời, không phải là tình trạng vĩnh viễn ở quốc gia này. Và nếu có những cá nhân ở đây, những người đã vào nước Mỹ qua chính quyền Biden và muốn xin tị nạn, thì có một quy trình pháp lý để thực hiện điều đó. Những trường hợp này sẽ được xét xử bởi các thẩm phán theo từng trường hợp cụ thể. Chúng ta có một quy trình di trú hợp pháp ở quốc gia này, và tất cả những gì chính quyền hiện tại đang làm là thi hành quy trình đó. Regan. Xin cảm ơn Caroline. Tôi có 2 câu hỏi về vấn đề nhập cư. Số liệu trục xuất trong tháng 3 giảm nhẹ so với cùng kỳ năm ngoái. Tòa án tối cao gần đây đã ra lệnh tạm dừng việc trục xuất các thành viên của nhóm Trent Day Arigo theo đạo luật kẻ thù nước ngoài. Tôi tò mò muốn biết chính quyền đang xem xét những biện pháp nào khác để tăng cường số lượng trục xuất. Chắc chắn rồi, chúng ta rõ ràng đang tuân thủ lệnh của tòa án. Tuy nhiên, đó chỉ là một lệnh tạm dừng. Tòa án tối cao cơ bản đã nói, hãy chờ đợi và họ sẽ tiếp tục với một lệnh tiếp theo. Và chúng tôi tự tin rằng tòa án tối cao sẽ ra phán quyết theo đúng pháp luật và công nhận quyền hành pháp của Tổng thống trong việc trục xuất những kẻ cực đoan nước ngoài ra khỏi lãnh thổ quốc gia của chúng ta theo đạo luật kẻ thù nước ngoài. Chúng tôi rất vững tin về điều đó và tự tin rằng tòa án sẽ đứng về phía Tổng thống và quyền hành pháp của ông ấy. Còn về việc trục xuất, chúng tôi tiếp tục trục xuất các tội phạm bất hợp pháp theo Điều 8, một quyền hạn nhập cư được giao cho các tội phạm bất hợp pháp ra khỏi đất nước này. Chính quyền tiếp tục thực hiện điều đó với tốc độ kỷ lục, nhanh nhất có thể với các nguồn lực sẵn có. Bộ Tư pháp gần đây đã hủy bỏ các cáo buộc đối với thủ lĩnh MS-13 bị bắt tại Woodbridge, Virginia, với ý định rằng điều này sẽ thúc đẩy quá trình trục xuất. Chính quyền có kế hoạch hủy bỏ các cáo buộc đối với các tội phạm bất hợp pháp khác để tăng tốc quá trình trục xuất không? Cô sẽ phải hỏi Bộ Tư pháp. Rõ ràng, đó là thẩm quyền của họ và tôi không thể phát ngôn thay cho họ. Tuy nhiên, mục tiêu của chúng ta là trục xuất càng nhiều tội phạm và người nước ngoài bất hợp pháp khỏi đất nước càng nhanh càng tốt. Jackie, cảm ơn Caroline. Chúng tôi đã nghe rất nhiều về chuyến đi Saudi và Tổng thống cũng đã đề cập đến nó trước đây. Nhưng tôi không nghĩ chúng ta đã từng nghe chính thức về những gì ông ấy hy vọng đạt được ở Ả Rập Saudi và mục đích của chuyến đi là gì. Tổng thống rất mong chờ chuyến đi này. Nó lẽ ra sẽ là chuyến công du quốc tế đầu tiên của ông. Nhưng tất nhiên, giờ ông sẽ đến Rome vào cuối tuần này để vinh danh Đức Giáo Hoàng và tham dự lễ tang. Tổng thống mong muốn củng cố mối quan hệ giữa Hoa Kỳ và các quốc gia mà ông sẽ ghé thăm. Ông sẽ có nhiều cuộc họp song phương và các cuộc thảo luận. Chúng tôi rất mong chờ chuyến đi này và hy vọng sẽ gặp gỡ nhiều đối tác ở đó. Còn các cuộc họp ở London tuần này thì sao? Liệu chúng có liên quan gì đến các kế hoạch ở Ả Rập Saudi không?
Tôi không thể trả lời về điều đó, tuy nhiên tôi có một thông tin cập nhật về các cuộc họp liên quan đến cuộc chiến Nga-Ukraine. Tôi vừa ở trong phòng bầu dục với Tổng thống, đặc phái viên Steve Witkoff, và họ muốn mọi người biết rằng các cuộc đàm phán vẫn đang tiếp tục. Chúng tôi hy vọng rằng một lần nữa chúng tôi đang đi đúng hướng. Đại diện đặc biệt Steve Witkoff sẽ lại đến Nga vào cuối tuần này để tiếp tục các cuộc đàm phán với Tổng thống Vladimir Putin. Đó có phải là lý do Ngoại trưởng Rubio không đến London không? Liệu ông ấy có đi cùng với ông Witkoff đến Moscow không? Tôi không thể phát biểu về lịch trình chuyến đi của Ngoại trưởng. Tôi sẽ chuyển câu hỏi này cho Bộ Ngoại giao. Và nói rộng ra về thỏa thuận hòa bình, các cuộc đàm phán đang diễn ra. Ngoại trưởng Rubio đã nói rằng nếu mọi chuyện không diễn ra đúng hướng, Mỹ có thể phải rút lui. Rút lui như thế nào? Nghĩa là rút lui khỏi việc làm trung gian hòa bình, hay có thể ám chỉ việc rút lui rộng hơn khỏi sự hỗ trợ của Mỹ đối với Ukraine và cuộc chiến. Tôi nghĩ rằng truyền tải điều đó từ một phát biểu này sẽ là điều không khôn ngoan. Sau cùng, đó là quyết định của Tổng thống. Nhưng ông ấy đã nhấn mạnh rằng ông ấy muốn thấy hòa bình. Ông muốn thấy cuộc chiến này kết thúc và ngừng việc giết chóc ở cả hai bên trong cuộc chiến này. Và ông đã rất rõ ràng về điều đó trong một thời gian dài. Ông cũng đã ngày càng cảm thấy thất vọng với cả hai bên trong cuộc chiến này. Và ông đã công khai bày tỏ điều đó. Brian. Tuần trước, Tổng thống đã nói về các nhóm phi lợi nhuận, đặc biệt là việc đối phó với nhóm nào đó, và ông cũng ám chỉ rằng có thể sẽ có thêm hành động đối với các nhóm phi lợi nhuận. Nhà Trắng có kế hoạch thực hiện bất kỳ hành động nào đối với các tổ chức phi lợi nhuận NOS, các nhóm phi lợi nhuận hoặc các tổ chức tương tự không? Liệu có điều gì đó sắp xảy ra không? Có đang được thảo luận vào thời điểm này không? Tôi sẽ phải kiểm tra với nhóm chính sách của chúng tôi và sẽ quay lại với anh sau. Cảm ơn Caroline Travis Gilmore từ Epoch Times. Có phải một số trường đại học đang sử dụng quỹ thế của người dân để thúc đẩy các chương trình chính trị không? Và phản ứng của chính quyền đối với vụ kiện của Harvard là gì? Tổng thống đã làm rõ rằng chính Harvard đã tự đặt mình vào tình thế mất đi nguồn tài trợ của chính mình vì không tuân thủ luật pháp liên bang. Và chúng tôi muốn tất cả các trường đại học và cơ sở giáo dục nhận tài trợ từ thuế của người dân phải tuân thủ luật pháp liên bang. Điều này rất đơn giản. Tổng thống đã làm rõ rằng ông sẽ không dung thứ cho những vi phạm luật pháp liên bang. Ông ấy sẽ không dung thứ cho việc quấy rối và bạo lực trái pháp luật đối với sinh viên người Mỹ gốc Do Thái hoặc sinh viên của bất kỳ tôn giáo nào trên các khuôn viên trường đại học trên khắp cả nước. Và vì vậy chúng tôi sẽ phản hồi lại vụ kiện tại tòa án. Và một lần nữa, điều này rất đơn giản. Nếu bạn muốn nhận tiền từ chính phủ, hãy tuân thủ luật pháp liên bang. Và chỉ hỏi nhanh về Trung Quốc, có phản hồi gì về các báo cáo cho rằng Trung Quốc đang nhắm mục tiêu vào các đồng minh thương mại của Mỹ với các biện pháp trả đũa tiềm năng vì ủng hộ các chính sách của Mỹ không? Tôi nghĩ rằng con số và số lượng quốc gia đã liên hệ với Hoa Kỳ và đã liên hệ với chính quyền này để ký kết các thỏa thuận thương mại tốt đã tự nói lên tất cả. Cả thế giới đều biết rằng họ cần Hoa Kỳ và họ muốn kinh doanh ở đây. Vì vậy chúng tôi sẽ tiếp tục tập trung vào việc ký kết các thỏa thuận thương mại hiệu quả vì lợi ích của người lao động Mỹ. Stephanie. Cảm ơn. Có thêm thông tin gì từ cuộc gọi của Tổng thống với Thủ tướng Netanyahu hôm nay không? Tôi đã nói chuyện với Tổng thống về vấn đề này. Đó là một cuộc gọi hiệu quả. Họ đặc biệt nói về Iran và các cuộc đàm phán đang diễn ra với Iran và Hoa Kỳ. Và Tổng thống đã nhiều lần nhấn mạnh, nhưng tôi sẽ nhắc lại một lần nữa rằng không có sự khác biệt nào giữa Hoa Kỳ và nhà nước Israel. Ông ấy hoàn toàn ủng hộ và bảo vệ đồng minh của chúng ta. Ông ấy đã làm rõ rằng khi nói đến Iran, chúng ta muốn thấy một thỏa thuận và Iran phải đưa ra quyết định của họ. Tuy nhiên, Tổng thống cũng đã nhấn mạnh rất rõ ràng và ông ấy đã nhắc lại trong cuộc gọi với Thủ tướng Netanyahu hôm nay về sự cần thiết liên quan đến vấn đề Iran không bao giờ sở hữu vũ khí hạt nhân. Tôi còn một thông tin nữa mà tôi muốn chia sẻ với tất cả các bạn. Cho tôi một giây để tìm. Và thông tin này liên quan đến vụ tấn công cực đoan đã xảy ra ở Ấn Độ vào sáng nay. Tổng thống đã được Cố vấn An ninh Quốc gia báo cáo và ông đang được cập nhật thông tin khi có thêm chi tiết mới. Những gì chúng ta biết được đến nay là hàng chục người đã thiệt mạng và còn nhiều người khác bị thương trong một vụ tấn công cực đoan tàn bạo tại một địa điểm du lịch nổi tiếng ở Nam Kashmir. Tổng thống Trump sẽ sớm có cuộc gọi với Thủ tướng Modi để bày tỏ lời chia buồn sâu sắc đối với những người đã mất và chúng tôi cầu nguyện cho những người bị thương, cũng khẳng định sự hỗ trợ mạnh mẽ của Mỹ đối với người bạn đồng minh Ấn Độ. Những sự kiện khủng khiếp như thế này do các phần tử cực đoan gây ra là lý do tại sao chúng tôi, những người làm việc vì hòa bình và ổn định trên toàn cầu, tiếp tục sứ mệnh của mình. Chúng tôi sẽ cung cấp thông tin chi tiết về cuộc gọi này vào chiều nay. Còn rất nhiều công việc cần phải làm. Có thể bạn sẽ nghe từ Tổng thống vào cuối chiều nay. Chúng ta sẽ gặp lại nhau sau. Cảm ơn mọi người.